7 cái vấn đề mà mình cảm thấy yêu thích vào mùa hè ở bên tại Phần Lan này. Cái gì nó cũng vậy, nó cũng có ưu và có nhược của nó. Mình cảm thấy cái nhược điểm là 7 cái nỗi sợ mình vượt qua được, thì mình lại có 7 cái điều mà mình yêu thích. Nó làm cho cuộc sống mình nó có rất là nhiều cái cung bậc cảm xúc, nó rất là đã. Nó khác với một cái cuộc sống mà nó cứ ngang chàng với nhau, nhiệt độ nó 30 mấy độ C, nó rất là, nó gọi là nóng nực đó. Mình chỉ ở trong nhà, ở trong máy lạnh là nhiều thôi. Nhiều khi mình về quê á, nói là mát mẻ nhưng mà thật sự là chỉ là gió thôi, chứ còn không khí nó vẫn là 30 mấy độ C, nó vẫn nóng, nó oi bức đó. Nó chỉ có là không có ngợp ngạt hơn thôi. Nhưng mà còn bên đây á, là có gió có mát nhưng mà nó là không khí lạnh. Nó rất là đã, giống như là lúc nào không có máy lạnh bên ngoài gì hết. Welcome to Life in Heavy Country Channel. Xin chào cả nhà đã trở lại với kênh Cuộc Sống Tại Quốc Gia Hạnh Phúc. Video hôm trước thì mình có chia sẻ với cả nhà đó là 7 cái nỗi sợ vào mùa hè ở tại bên Phần Lan này. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ tiếp cho cả nhà đó là 7 cái điều mà mình cảm thấy yêu thích vào mùa hè tại bên Phần Lan này. Rồi thì cái vấn đề yêu thích đầu tiên của mình đó chính là được nghỉ hè. Ở bên nước của mình thì nghỉ hè đâu có được nghỉ hè đâu, vẫn phải đi làm, chỉ có nghỉ Tết hoặc là nghỉ một cái ngày lễ đâu đó khoảng 3 ngày rồi mình bù vô ngày thứ Bảy Chủ nhật hay là ngày phép đó mình mới được một tuần lễ thôi. Còn ở đây là đi làm mình vẫn được nghỉ hè 1 tháng để mà đi du lịch hay là nghỉ ngơi. Thì bạn có thể linh động trong 3 tháng nghỉ hè đó để mà bạn sắp xếp, công ty sẽ sắp xếp cho bạn nghỉ và vẫn trả lương bình thường để bạn có được cái chi phí sinh hoạt bình thường để chi trả cho hàng tháng mà nó không gặp khó khăn. Và ở bên đây thì người ta nghỉ hè thường thì mọi người sẽ đi chơi thôi, không quan tâm tới công việc nữa, bỏ vào một bên luôn chứ không phải là vừa đi chơi vừa đi làm. Cái đó là cái mà mình cảm thấy thích ở bên đây. Rồi còn nếu mà đối với các bạn mà đi du học thì cũng sẽ được nghỉ 2 tháng rưỡi hè giống như các bạn học sinh, để mà đi về quê hay là đi chơi, đi các thành phố tham quan để cho biết nhiều hơn về các thành phố ở Phần Lan, hoặc là cũng có thể đi Estonia, đi Thụy Điển, đi Na Uy để mà biết hơn về các nước châu Âu, và cũng có thể đi Pháp, đi Đức hay gì đó. Ở đây thì đi nó không có mắc tiền, nó cũng rẻ thôi. Ví dụ đi Pháp thì tùy theo mùa, nhưng mà vé máy bay nó rơi vô đó từ 200 đến 300 mấy euro thôi. Còn mà mình đi một số nước khác nó cũng có những chuyến máy bay giá rẻ, vài chục euro cũng có. Còn mình đi Estonia thì khoảng mấy chục euro thôi, mình đi tàu sáng đi chiều về. Còn mình muốn đi Thụy Điển thì đâu đó khoảng 100 đến 200 euro tùy theo bạn săn vé, bạn lựa chọn phòng, thì cũng khá là rẻ. Thì dùng 100 euro thì có 2,6 triệu thôi mà bạn có thể đi qua được tới bên Thụy Điển, đi chơi này nọ đồ luôn đó. Rồi thì đối với một số bạn mà du học sinh mà đi độc thân một mình mà không muốn đi chơi, hoặc là cảm thấy là đi chơi khoảng nửa tháng là đủ rồi, còn lại thì sẽ dành thời gian để mà đi làm thêm, đi trải nghiệm cái cuộc sống ở một cái thành phố khác, ví dụ giống như là Helsinki, Tampere, Turku, Espoo, Vantaa thì để biết hơn cái thành phố đó và đi làm được nhiều giờ hơn, đi làm được full thời gian, không bị giới hạn thời gian là một ngày 6 tiếng, một tuần 5 ngày giống như đi học. Và ở cái thành phố nhỏ thì chưa chắc là bạn có thể được đi làm full thời gian như vậy. Thì khi mà mùa hè này bạn được đi làm full thời gian, em có chia sẻ thì một tháng làm kiếm được khoảng 2.000 mấy euro. Và sau khi trừ chi phí tiền ăn ở sinh hoạt khoảng đâu đó là 500-700 euro rồi đó, thì các em còn thu về đâu đó là còn được khoảng 6.000-700 euro. Thì nhân cho 2 tháng rưỡi hè thì các em cũng kiếm được 3.000 mấy euro rồi, 3 mấy 4.000 gì đó. Sau khi trừ chi phí thì nọ thì các em cũng có thể có được một khoản tiền để đóng tiền học ở vào cái năm tiếp theo. Ở những cái thành phố trung bình thì cái trường đại học học phí nó sẽ rẻ, và nếu mà mình có được học bổng là mình đạt được các tín chỉ đúng hạn thì mình sẽ được giảm rất là nhiều tiền, hoặc là các em có thể để dành tiền đó để trang trải cho chi phí sinh hoạt. Rồi tiếp theo đó chính là mình được bận đồ một cách thoải mái như thế này, bận áo cụt tay y như bên Việt Nam mình thôi. Lâu lâu thì có hơi đầu mùa thì nó còn hơi lạnh, hoặc là cuối mùa chỉ sắp chuyển thu thì mà hơi lạnh, mình cần áo tay dài hoặc là thêm cái áo khoác thôi. Còn lại thì mình cứ bận y đồ như bên Việt Nam, mang giày, mang dép, quần sọt gì đó. Mình được đi chơi nè, nó rất là thoải mái, khí hậu nó khá là mát mẻ. Nó sẽ rơi rao đó từ khoảng 15 độ cho đến khoảng 25 độ C. Thì không khí này rất là mát. Bạn ở trong nhà thì bạn sẽ cảm thấy nó nóng vì nó giữ hơi nóng ở trong nhà, nhưng mà khi ra đường thì bạn thấy mà nhiệt độ 20 mấy độ C thì nó rất là mát, dù có mặt trời thì nó vẫn là mát. Thì cảm thấy không khí nó rất là đã. Còn ở bên mình thì nhiệt độ nó tới 30 mấy độ C là mình bước ra là mình thấy oi bức luôn, chứ không phải gọi là mát mẻ vào mùa hè nữa. Và còn ở bên đây
thì khi không khí nó mát thì người ta mới chạy xe đạp đi rất là nhiều nè, mình được đi bộ cũng nhiều, mình được đi nhiều cái phương tiện hơn nè, đi xe scooter được nữa nè, rồi mình đi xe đạp điện cũng được, rồi mình đi xe hơi chạy nó cũng không có bị tuyết để làm khó khăn nè, hoặc là đi cào tuyết hoặc là thay cái bánh mùa đông gì đó, rồi mình đi được các phương tiện công cộng nhiều hơn, mình được đi du lịch khắp nơi nhiều hơn. Nó rất là thoải mái vào mùa hè cho mình cái việc mà mình đi lại. Và ở bên đây á, mọi thứ nó rất là yên bình, mát mẻ, mình đi lại, mình đi chơi hay gì đó mình cảm thấy rất là thích với cái không khí ở bên đây. Cái mà mình yêu thích thứ tư á, đó chính là cây cối, nó xanh tươi ra hết, hoa đồ nở rất là nhiều, rồi dần về cuối mùa hè đó thì bắt đầu là trái nó nở rộ ra hết luôn, thì mình nhìn rất là đã. Ở đây trái nó mọc tự nhiên đó, mình muốn thích hái thì mình hái thôi, nhưng mà mình đừng có phung phí lãng phí hay là mình ấy thôi. Thí dụ trồng trước nhà người ta thì mình vô mình xin người ta là người ta sẽ cho thôi, còn không á trên các đường đi của mình nó có rất nhiều cây, nó có trái táo hay là trái việt quất nè, rồi có những cái trái dâu hay gì đó thì mình cũng có thể hái được. Trải nghiệm rất là đã nhiều. Mình cái cung bậc cảm xúc mà khi nó đang là màu trắng nó chuyển qua màu xanh đó, rồi bắt đầu hoa nó rất là nhiều màu luôn, nó đa màu, nó chuyển một rừng bồ công anh màu vàng luôn, rồi sau đó là công anh nó lại chuyển ra màu trắng, rồi những cái bông bồ công anh nó bay. Một vấn đề nữa mà mình cảm thấy yêu thích đó chính là mình có thể được đi tắm hồ ở ngoài những cái bờ hồ nước ngọt nè, hoặc là mình cũng thể đi tắm biển được nữa nè, rồi mình có thể đi dã ngoại picnic, rồi mình có thể đi nướng barbecue nè, mình có thể đi cắm trại camping ở khắp mọi nơi. Và mỗi thành phố á, nếu mà mình đi camping á thì nó sẽ có những cái khu cho mình cắm trại rất là lịch sự và rất là đầy đủ tiện nghi về nhà vệ sinh, phòng tắm, phòng ăn, nấu ăn, rồi giặt giũ hay là những cái thứ mà mình cần á. Ở trong ngôi nhà mình thì khi đi cắm trại đều có hết, chỉ có cái là người ta cho mình một cái khu đất thì mình có thể có những chiếc xe caravan người ta có đậu đó, còn nếu mình không có thì mình có thể mua những cái lều để mình trải nghiệm cái cắm trại. Thì cái chi phí nó đâu đó khoảng 20 mấy euro cho một cái vị trí đó. Còn mình thì dịch vụ thêm vài euro nữa, 6 euro một người để mình đi cắm trại. Còn ở các bờ hồ hay là cái khu vực á, trước nhà cũng vậy, ở khu mình ở nó cũng đều có những cái bàn để cho mình làm picnic nè, nướng barbecue, nó có những cái lò than để cho mình nướng được luôn. Cảm thấy rất là thích vào mùa hè đi chơi rất là đã. Điều nữa mà mình cảm thấy thích đó chính là được đi chơi nhiều hơn. Khi mà ở Việt Nam á, mình trước khi đến Phần Lan mình nghĩ rồi đến đây á, là cuộc sống mình nó bị mất đi hết phân nửa thời gian rồi, tại vì phân nửa là mùa đông còn phân nửa là mùa hè, thì mình không có còn thời gian để mình đi chơi nhiều, sống cuộc đời nó bị ngắn lại. Nhưng mà thế mình qua đây rồi mình mới thấy đó là những cái ngày vào mùa hè đó, thì bắt đầu á, là mùa hè thì nó sẽ từ tháng 6, tháng 7, tháng 8. Thì tháng 6 là đỉnh điểm của ngày dài, có nghĩa là hầu như là mặt trời không có lặn ở phía Bắc luôn. Còn ở phía mà miền Nam hoặc là miền Đông Nam như mình ở á, thì nó lặn đâu đó khoảng 3 tiếng 4 tiếng thôi, còn lại là trời sáng. Giống như mình đang nói chuyện với các bạn như thế này nè, các bạn thấy còn nắng đúng không? Bây giờ nó đã là 19:40 tối rồi, mà bây giờ là đã là đầu tháng 8 rồi đó. Mà các bạn thấy trời nó rất là sáng như thế này nè. Thì mình đi chơi á, cái giờ nó kéo ra rất là dài. 4 giờ mình xuất phát đến nơi 5 giờ rưỡi, thì đối với ở bên mình đó, mình nghĩ 5 rưỡi chơi gì nữa, giờ đi ngủ thôi chứ, hoặc là đi ra tiệc tùng ăn uống thôi. Nhưng mà không, 5 giờ rưỡi mình đến đó, mọi thứ còn rất là bình thường, mình vẫn cắm trại lên, sau đó vẫn đi ra tắm hồ được, tắm biển được, rồi mình vẫn thể bắt đầu mới chuẩn bị từ từ để mà nướng đồ ăn này nọ đồ, chơi tới 11, 12 giờ khuya là rất là bình thường luôn. Dẫn đến là mình có nguyên cái buổi sáng để mình làm công việc khác, rồi mình chuẩn bị này nọ rồi đó, thì cái thời gian ở đây nó khá là dài, nó làm cho mình sống một cái ngày rất là trọn vẹn luôn. Thì mình đi chơi là đã luôn, trời nó sáng mà không cần phải đốt cần đèn gì cả. Mọi thứ hoạt động của mình nó được trải dài ra một ngày, thì nó bù trừ lại cho những cái ngày mùa đông của mình ở trong nhà trời tối nhiều quá. Thì cái nào nó cũng có sự bù trừ của nó, cho nên là thời gian sống của mình nó cũng giống như vậy thôi, thời gian trải nghiệm cuộc sống mình giống như vậy thôi. Nhưng mà được cái là nó có cái sự khá là mát mẻ và yên tĩnh, nhất là mùa hè bên Phần Lan này nè. Người ta đi du lịch các nước khác rất là nhiều, dẫn đến ở đây lại còn ít dân nữa, ít người nữa, nên là nó yên tĩnh hơn, rồi không có nhiều cái tiếng ồn, rồi mọi người cũng ít hơn nữa, cho nên là mọi thứ nó không có bị giống như là nó gọi sao ta, đông đúc hay là chen lấn giật gì đó. Mà một cái kỳ nghỉ ở bên mình á, bên Việt Nam mình thì thường hay chen lấn rất là mệt. Những cái kỳ nghỉ đa phần mọi người lại thích ở nhà nghỉ ngơi thôi, chứ còn đi khu du lịch chơi rồi đó rất là mệt. Nhưng mà bên đây thì nó lại ngược lại, ở đây đi chơi rất là thoải mái, còn ở trong nhà mình mới thấy mệt, vì ở trong nhà không có hoạt động gì nhiều á, người nó quẩy quải vì mặt trời nhiều quá, mình ít ngủ được á. Còn mình đi ra ngoài chơi thì nó rất là đã. Thì đó là 7 cái vấn đề mà mình cảm thấy yêu thích vào mùa hè.
tại bên Phần Lan này. See you again. Let's like, subscribe and ring the bell to follow us.